ở bài học tiếp theo thì về Sapper thì mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu về cái cách thức đây có cái như này nhá. Thì mình sẽ có ảnh nữ nhân vật này nhá, sẽ có ảnh PNG trên Photoshop và thứ hai là một cái nền. Ok, cái nền đây khi mình tắt đi thì thế này, mình tắt nữ nhân vật đi thì như này nhá. Thì mình sẽ cho nó, còn cái layer cuối này thì mình sẽ cho nó vào là một cái com nha. Ok, vậy thì nó hiểu thức ở hoạt động nó như nào. Thì chúng ta chỉ cần có một com ở một nền và khi xoáy đủ này thì chúng ta sẽ cho thêm cả nữ nhân vật ra như này nhá. Ok, nó hết sức là đơn giản thôi. Vì vậy mà cái dồn bài tập chú tâm của chúng ta vào lúc này nó chính là cái com 3 nha. Khi mình cho cái com 3 thì nó sẽ được hiển thị lên như này nha các bạn. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ cùng mọi người đi tìm hiểu về cái com 3 nha. Thì đây mình sẽ tạo ra một cái com mới đi. Trong cái com mới này thì mọi người có thể thấy là cái Sapper này của mình đi. Trong cái Sapper này của mình thì mình sẽ tạo ra đây, mọi người có thể thấy là mình sẽ tạo ra cho nó là cái hai cái hình tròn và ba cái hình tam giác polystar đây. Nó hết sức là đơn giản thôi nha. Thì đầu tiên đây mình sẽ tạo cho nó một xoay đi. Xoay này xoay trắng thì mình kệ nó đi. Xoay này mình tắt đi. Mình tạo cho nó một xoay vậy. Thứ hai là mình sẽ tạo ra một Sapper đi. Bây giờ trong Sapper này thì mình sẽ ớt thêm ellipse, hai cái ellipse nha. Ở đây cái ellipse này thì mình sẽ phóng to ra một tí. Ellipse 1. Được chưa? Xong mình thêm một cái ellipse 2, được chưa? Đó. Mình sẽ thêm tiếp cho nó là một cái một cái polystar này. Mình sẽ thêm cho nó một cái nữa, polystar đây và polystar nha. Ok. Các bạn cứ tạm thời cho mình thêm như này đi. Như ở đây bên đây nha. Ví dụ như ellipse 1 thì mình sẽ cho nó ra một tí, được chưa? Ellipse 1. Đây. Ellipse 1 thì mình phóng to ra một tí, được chưa? Đó. Nó sẽ tương đương với vị trí của thằng này đi. Đây cái ellipse 1 thì sẽ to ra một tí, còn ellipse 2 này. Ellipse 2 mình cũng sẽ cho nó. Đây ellipse 2 mình sẽ cho nó xuống lại một ít nha. Đây, ellipse 2 thì mình cũng phóng to ra. Nhưng mình chỉ cho nó tầm đến đây thôi. Ok. Ok, tiếp theo thì mình sẽ chọn tiếp tục là star đi. Mình sẽ kéo cái này lên thành 3 đi. Mình cho cái này thành 3. Khi đấy thì đây mình polygon, hoặc không thì mình cho nó quên cho nó polygon. Sau đó mình phóng to này lên, outer radius lên. Ok nhá. Đó. Sau khi đấy thì ở đây mình sẽ xóa ở đây, xong mình ở đây thì mình cũng chọn vào polygon. Đó mình cho 3 đi. Mình cũng lại cho thành 3. Được chưa? Nhưng mình sẽ quay nó thành một cái góc mà nó thành như này đi. Cho nó góc thành góc 90 độ đi. Ở đây góc. Rồi, để cho nó tầm góc như này đi. Cho nó tầm góc 60 độ. Đây. Khi mình cho nó cái góc 60 độ rồi thì mình cũng lại phóng to cái này ra. Đó. Được chưa? Còn ở đây ví dụ như cái polygon 3 thì mình chỉ còn cho có 4 thôi. Con 3 thì mình chỉ còn cho đây polygon này, mình chỉ còn cho góc này có 4 thôi. Đó. Khi đấy thì mình cho cái này bé lại. Đó, mình cho cái này là bé. Đây mình sẽ để ví dụ như góc này chẳng hạn. Bên ok. Tiếp theo thì mình sẽ chọn ra move star nha. Mình cho cái này lên tầm mình cho cái này đi tầm đến đây thôi. Ở này mình sẽ cho tầm ra đến đây. Ok, khi đấy thì mình sẽ có được một cái hình chữ thập như này nha các bạn. Đó. Thì mình sẽ có được cái hình nền như này nha. Ok. Ok, tiếp theo nữa thì ta sẽ lựa chọn vào đây nha. Mình sẽ chuột phải và đây, như thế thì mình phải như này. Mình phải chuột phải từng cái một nha. Mình phải chuột phải convert path từng cái một cho mình. Ok. Ok, chúng ta sẽ được 5 cái path như này nha. Ok nha. Tiếp theo trên cái này này,
mình sẽ vẽ bừa một cái pen tool cho nó, được chưa? Mình sẽ vẽ bừa một cái mat path này, sau đó mình sẽ gõ lệnh M vào đây, được chưa? Cái mat path này thì chúng ta sẽ phải, ví dụ như ở đây mình sẽ Ctrl C ở cái path 1 nha, mình sẽ ấn thôi Ctrl V xuống đây. Rồi chưa quên, mình sẽ phải copy cái path của cái path 1 nha. Sau mình sẽ vào cái path 2 đây, mình sẽ copy vào cho nó nha. Tương tự vậy thì mình sẽ vẽ 3 4 cái path nữa, được chưa? Đó, tương tự vậy đi. Mình sẽ Ctrl C. Đó, Ctrl V, được chưa? Lúc này thì đây, mình sẽ vẽ tương tự vậy. Sẽ tạo ra 3 5 cái path, làm sao cho 5 cái path này nó Ctrl C. Đây. Path đây, Ctrl V. Ở đây tiếp theo thì là để tiếp vẽ tiếp, được chưa? Mình vẽ bừa đây. Mình sẽ làm sao mình sẽ copy được tất cả 5 cái path này xuống nha. Sau đó mình lại tiếp tục vào đây, mình Ctrl V vào cho nó, được chưa? Tiếp theo mình sẽ vẽ đây, được chưa? Đó, mình sẽ vẽ xuống đây, mình sẽ Ctrl C, mình ở đây mình Ctrl V, được chưa? Khi đấy thì mình sẽ có được 5 cái layer như này rồi nhá. Mình sẽ dùng cái chức năng Shaper cho nó, được chưa? Trong Shaper đây mình sẽ kéo cái xuống đây đi, video Keyblock, mình vào Shaper, được chưa? Trong Shaper này thì đây ok, trên Shaper ta sẽ chọn vào cái curtain core này, ta sẽ chọn vào layer mask nha. Khi mà các bạn có cảm giác là nó sáng quá thì chúng ta có thể chỉnh cái này xuống nha. Đó, tuy nhiên ở đây thì mình chọn vào chế độ là Art Actor này. Khi đấy nó sẽ được như hình như này nha. Mình có thể cho cái này nó sẽ giảm xuống một tí. Ok. Khi đấy thì các bạn có thể biết là cái Start Offset này. Đó, cái Start Offset này mình sẽ cho nó chạy từ 100% về 0 đi. Được chưa? Mình ví dụ như Start Line này, không, Start Offset này. Được chưa? Mình sẽ cho nó ở đây đi, mình tắt đi. Mình sẽ cho nó chạy từ 100%. Đó. Mình sẽ cho nó Start Offset này, mình sẽ cho nó chạy 100% về 0 đi. Tầm 4 giây đi. Đây nha. Start Offset 100% về 0 nha. Đó, lúc này các bạn có thể thấy là mình đã render được một đoạn đây, Start Offset nó sẽ hiện ra như này nha. Đó. Đó. Ok. Mình đã được một đoạn như này rồi. Tiếp theo nữa là mình bắt đầu bật cái chế độ 3D cho nó lên. Khi 3D này lên mình ấn lệnh R đi. Mình cho cái này thành 90 độ thôi nào. Ok, cái này thành 90 độ đây, sau đó cho lệnh Position đi. Position thì mình sẽ cho nó đi xuống đây như này nha. Đó. Thế tương tự như cái com 3 này đi. Cái com 3 này mình xem thử xem cái lệnh T của mình thôi nào. Lệnh R chứ. R này góc này thành 290 độ. Còn góc Z này thì ok. Góc này 289 độ đi. Mình sẽ sửa góc R đi. Thành góc này thành 290 độ đi. Ok. Khi đấy thì ví dụ như mình có thể cho nó phóng nó to ra một tí, được chưa? Đó, khi đấy thì chúng ta có thể thấy là chúng ta sẽ tạo được một cái góc như này nhá. Đồng thời ta cũng phải sửa cái cốt cái góc tham này đi, mình cho tham nhân với 90 độ đi. Thì chúng ta sẽ được một cái nó sẽ quay như này. Đó, nó đồng thời nó cũng sẽ quay luôn. Khi đấy ta sửa cốt này ta sẽ được một cái hình tròn, nó đồng thời nó sẽ xoay cùng luôn nha. Đó, ok chưa? Như đây thì các bạn đã thấy là như vậy mình đã làm được cái đế rồi nha. Tiếp theo mình sẽ sang project đi. Mình sẽ làm ra một cái com mới đi. Ok. Trong com 6 này mình sẽ kéo con 5 xuống này. Mình sẽ đến đây. Ví dụ đến đây chẳng hạn, mình mới cho cái nữ xuống này. Nữ này. Mình sẽ cho cái nhân vật nữ này xuống nha. S của nhân vật nữ này sẽ bé xuống.
Đó, ok, mình di chuyển position nó ra đi. Cái nền nó thì mình sẽ cố định như này nhá. Ok, khi đấy cái checkmate này thì mình chạy theo cái quên nan đi, nền sẽ bật lên sẽ được như này nha các bạn. Ok, mình tạm thời cái nền mình bật lên thì mình sẽ được như này nha. Sau đó mình cho cái com 5 này ở chế độ screen cho mình nhá. Đó, screen rồi. Đây, ở chế độ screen thì lập tức chúng ta sẽ có được cái màn hình nó sẽ chạy như này nhá. Nữ mình sẽ cho xuất hiện ở đây. Nữ mình sẽ chỉ cho xuất hiện khi nó hoàn thành được cái video này. Ở đây tầm đây đi. Nữ mình sẽ cho nó xuất hiện từ đây đi. Còn trước đấy sẽ không có, được chưa? Cái comba này thì mình sẽ phóng to lên thêm một tí nữa, được chưa? Đó. Khi đấy thì cái nhân vật nữ của mình cũng sẽ phải di chuyển nó xuống dưới đây một tí. Đó, ok. Và phóng to nhân vật nữ lên một tí. Ok. Khi đấy thì mình sẽ xem hiệu ứng size nữa cho nó nhé. Nhà fake vào rồi chap code, mình thêm hiệu ứng size cho nó nha. Ok, lúc này size thì lập tức là chúng ta sẽ có được cái góc nó như này nha. Ok, lúc này ta chỉ việc ta là chỉnh sửa các thông số line thôi. Ví dụ như ở đây mình tạo ra 3D line thì mình sẽ có được như hình nha. Tiếp theo mình có thể tăng giảm cái này xuống nha. Cái này tùy sở thích của từng người. Ở đây đi, mình sẽ phải chọn về chế độ 2D. Mình có thể tăng cái này lên nha, mình có thể tăng cái line lên nha, nó sẽ thành được như hình nha. Còn không thì mình sẽ chỉ để như này thôi. Tiếp theo nữa thì mình sẽ mình có thể tăng cái này lên nha. Như ở đây mình về cái com 3 thôi nào. Và về com 4. Về com 4 thì mình xem về các thông số line. Thông số line của nó, dây line của nó chỉ là email là 256 à. Ok, 256 26. Đây đi, ray nó chỉ để 3 thôi. Email là 256, vậy đi tổ là 26 à. Ok. 256 này. Đây là 26 này. Đó. Thì ở đây tiếp theo nữa thì mình có thể chỉnh sửa cái thông số này đi. Mình có thể cho nó xuống. Đó, mình có thể cho nó xuống như hình nha, này nha. Thì lập tức nó sẽ được như hình nha. Đó, nó sẽ quay cái kiểu check mũi tên, nó sẽ bắn lên như này. Ok. Đó, đơn giản như này thôi nha. Ok, bài học này kết thúc tại đây thôi.